Minh vô tình nắm lấy cánh tay Hương khi chị suýt trượt chân trên nền sân còn ướt mưa. Khoảnh khắc ấy, hai trái tim đang cô đơn được sát lại gần nhau bởi hai lớp áo ướt nhẹp. Trong lúc không kiềm chế được, Minh vào Hương đã đánh mất chính mình sau cơn mưa ấy. Chỉ có tiếng mưa rơi lộp bộp trên mái tôn và những nhịp tim đập nhanh hơn bình thường. Chính từ giây phút ngắn ngủi ấy, cả hai đều nhận ra rằng thứ tình cảm giữa họ đã không còn đơn thuần là sự quan tâm hay đồng cảm nữa. Và đó cũng là lúc họ hiểu rằng càng tiến gần nhau, mọi chuyện sẽ càng trở nên nguy hiểm. Người ta thường nói, mỗi cuộc gặp gỡ trong đời đều có một lý do nào đó. Có những người xuất hiện để ở lại, có những người xuất hiện để thay đổi cuộc đời ta, và cũng có những người chỉ đi ngang qua, nhưng lại để lại những dấu ấn không thể nào quên. Hương chưa từng nghĩ rằng cuộc gặp gỡ giữa mình và một cậu sinh viên xa quê lại trở thành một ký ức sâu đậm đến vậy. Những ngày tháng ấy bắt đầu rất bình thường đến mức không ai có thể ngờ rằng phía sau nó là một câu chuyện đầy cảm xúc và day dứt. Hương năm ấy vừa bước qua tuổi 30, chị sở hữu một dãy phòng trọ nhỏ nằm cuối con hẻm gần khu trường đại học. Cuộc sống của chị nhìn từ bên ngoài có vẻ khá ổn định. Chị có chồng, có con gái nhỏ và có một công việc đủ để trang trải cuộc sống. Nhưng chỉ những người thực sự sống trong cuộc hôn nhân ấy mới hiểu được những khoảng trống đang ngày một lớn dần. Chồng chị làm việc xa nhà quanh năm, những lần trở về ngày càng thưa thớt. Những cuộc điện thoại cũng chỉ còn vài câu hỏi thăm ngắn ngủi rồi kết thúc vội vàng. Dần dần, giữa hai người không còn những cuộc trò chuyện dài, không còn sự sẻ chia, không còn cảm giác mong ngóng như thuở ban đầu. Có những đêm sau khi con gái đã ngủ say, Hương ngồi một mình trước hiên, nhà nhìn ánh đèn vàng nhạt cuối ngõ. Tiếng xe cộ ngoài đường thưa dần, không gian trở nên yên tĩnh đến lạ. Trong những khoảnh khắc ấy, chị mới cảm nhận rõ sự cô đơn đang len lỏi vào cuộc sống của mình. Đôi khi chị muốn gọi điện cho chồng để kể về một ngày dài mệt mỏi, nhưng rồi lại thôi. Đôi khi chị muốn có một người ngồi cạnh để lắng nghe những suy nghĩ chất chứa trong lòng, nhưng nhìn quanh chỉ thấy sự im lặng bao trùm. Chị không thiếu vật chất, nhưng lại thiếu đi cảm giác được quan tâm và thấu hiểu. Rồi một ngày đầu năm học, mình xuất hiện. Hôm ấy trời nắng khá gắt, một chàng trai gầy gò kéo theo chiếc vali cũ kỹ bước vào sân trọ. Trên vai cậu là chiếc ba lô đã bạc màu theo năm tháng, gương mặt rám nắng vì những ngày lao động ngoài quê, nhưng ánh mắt lại sáng và đầy hy vọng. Cậu lễ phép chào hỏi mọi người rồi xin thuê một căn phòng trên tầng 2. Đó là lần đầu tiên Hương gặp Minh. Khi thấy cậu một mình loay hoay bê đồ đạc lên cầu thang, Hương chủ động bước tới giúp đỡ. Minh ngại ngùng từ chối, nhưng cuối cùng vẫn nhận lời. Trong lúc sắp xếp đồ đạc, Hương biết được cậu là sinh viên năm 2, quê ở một vùng nông thôn nghèo cách thành phố hàng trăm cây số. Bố mẹ làm nông, cuộc sống không dư dả nên ngoài giờ học, cậu phải đi làm thêm để trang trải chi phí sinh hoạt. Ngay từ lần gặp đầu tiên, Hương đã có thiện cảm với Minh. Không phải vì vẻ ngoài hay bất cứ điều gì đặc biệt, mà bởi sự lễ phép và chân thành toát ra từ cậu. Trong thời buổi mà nhiều người trẻ chỉ biết sống cho bản thân, Minh lại mang đến cảm giác mộc mạc và gần gũi như những người con trai ở làng quê ngày trước. Những ngày sau đó, Hương thường xuyên nhìn thấy Minh tất bật từ sáng đến tối. Sáng đi học, chiều tranh thủ chạy giao hàng, tối lại đi làm thêm ở quán cà phê gần trường. Có hôm hơn 11 giờ đêm cậu mới trở về. Chiếc xe máy cũ kỹ nhiều lần chết máy giữa đường, nhưng Minh vẫn cố gắng sửa chữa để tiếp tục sử dụng vì chưa có tiền mua xe mới. Có lần trời mưa rất lớn, gió thổi mạnh làm nước mưa tạt trắng cả sân trọ. Hương đang chuẩn bị đóng cổng thì nhìn thấy Minh dắt chiếc xe máy hỏng lếch thếch từ ngoài ngõ vào. Quần áo cậu ướt sũng, khuôn mặt mệt mỏi, nhưng vẫn cố nở nụ cười khi thấy chị. Không hiểu sao khoảnh khắc ấy khiến Hương cảm thấy thương cậu vô cùng. Chị vội vàng lấy khăn khô rồi bảo Minh vào nhà tránh mưa. Cậu cảm ơn liên tục khiến chị chỉ biết bật cười. Từ hôm đó, những cuộc trò chuyện giữa họ bắt đầu nhiều hơn. Ban đầu chỉ là những câu hỏi đơn giản về việc học, công việc hay cuộc sống. Nhưng càng nói chuyện, Hương càng nhận ra Minh là người biết lắng nghe. Cậu không nói quá nhiều, nhưng luôn chú ý đến những điều người khác chia sẻ. Đó là điều mà chị đã không còn cảm nhận được từ rất lâu trong cuộc hôn nhân của mình. Một buổi tối, khi đang ngồi ngoài sân, Minh kể về bố mẹ ở quê. Cậu nói về những mùa lúa thất bát, về đôi bàn tay chai sần của cha và mái tóc đã bạc đi nhiều của mẹ. Cậu nói rằng lý do mình cố gắng học tập và làm việc không phải để giàu có, mà chỉ mong một ngày nào đó bố mẹ không còn phải dầm mưa dãi nắng ngoài đồng nữa. Hương ngồi nghe mà thấy lòng mình nghẹn lại. Chị nhìn thấy trong cậu sự hiếu thảo và nghị lực mà không phải người trẻ nào cũng có. Cũng từ đó, Hương bắt đầu quan tâm đến Minh nhiều hơn. Những hôm cậu đi làm về muộn, chị thường để phần cơm nóng trong bếp. Những ngày thời tiết thay đổi, chị nhắc cậu mặc thêm áo khoác.
Có lúc Minh ngại ngùng nói rằng mình không muốn làm phiền chị, nhưng Hương chỉ cười và bảo rằng coi như đang chăm sóc một đứa em trai sống xa nhà. Thế nhưng thời gian trôi qua, chính Hương cũng không nhận ra rằng sự quan tâm ấy đã dần trở thành một thói quen. Mỗi sáng khi mở cửa, điều đầu tiên chị nhìn là chiếc xe máy của Minh còn ở sân hay đã đi học. Mỗi tối trước khi khóa cổng, chị đều chờ đến khi cậu trở về. Những việc tưởng chừng rất nhỏ ấy lại khiến cuộc sống vốn đơn điệu của chị trở nên có màu sắc hơn. Về phía Minh, cậu cũng dần xem nơi này như ngôi nhà thứ hai của mình. Sau những giờ học căng thẳng và những ca làm thêm mệt mỏi, cảm giác được trở về khu trọ nhỏ với ánh đèn sáng trước hiên nhà luôn khiến cậu thấy ấm lòng. Cậu không còn cảm thấy lạc lõng giữa thành phố rộng lớn như trước nữa. Và trong tất cả những điều khiến cậu lưu luyến nơi này, có lẽ hình bóng của Hương là điều đặc biệt nhất. Lúc đó, cả hai vẫn nghĩ rằng họ chỉ đơn giản là những người quen biết thân thiết. Một người phụ nữ cô đơn tìm thấy sự sẻ chia từ một chàng trai chân thành. Một cậu sinh viên xa quê tìm thấy sự quan tâm nơi người chị lớn tuổi. Không ai biết rằng những cảm xúc tưởng như vô hại ấy đang âm thầm lớn lên từng ngày. Không ai biết rằng chính từ những cuộc trò chuyện giản dị, những lần hỏi han tưởng chừng bình thường ấy, một mối quan hệ đặc biệt đang được hình thành. Và cũng không ai biết rằng càng đến gần nhau bao nhiêu, họ càng tiến gần hơn đến những rung động mà sau này cả hai đều phải trả giá bằng những tháng ngày đầy tiếc nuối và giằng xé. Thời gian lặng lẽ trôi đi, mang theo những thay đổi mà ngay cả Hương và Minh cũng không nhận ra. Mọi thứ bắt đầu từ những điều rất bình thường. Một lời hỏi han vào buổi sáng, một câu chúc ngủ ngon vào cuối ngày, một lần giúp đỡ khi người kia gặp khó khăn. Những chuyện nhỏ bé ấy diễn ra mỗi ngày, âm thầm len lỏi vào cuộc sống của cả hai. Hương vẫn là cô chủ phòng trọ hiền lành, còn Minh vẫn là cậu sinh viên xa quê chăm chỉ. Nhưng sâu trong lòng họ, một thứ cảm xúc đặc biệt đang lớn dần lên từng ngày. Hương bắt đầu để ý đến Minh nhiều hơn. Mỗi sáng khi quét sân, chị thường vô thức nhìn lên căn phòng tầng 2 xem cậu đã dậy chưa. Mỗi tối khi khóa cổng, chị lại chờ đến khi nhìn thấy chiếc xe máy cũ của Minh xuất hiện đầu ngõ mới cảm thấy yên tâm. Có những hôm Minh về muộn vì chạy giao hàng, chị đứng trước sân nhìn ra con đường tối om ngoài kia, lòng thấp thỏm như đang chờ một người thân trở về. Chị tự nhủ mình chỉ đang quan tâm đến một sinh viên sống xa nhà, nhưng càng ngày chị càng nhận ra sự quan tâm ấy không còn đơn thuần như trước. Về phía Minh, cuộc sống của cậu cũng dần thay đổi theo cách mà chính cậu không ngờ tới. Trước đây, cậu chỉ quan tâm đến việc học, đến những ca làm thêm và những khoản tiền phải tiết kiệm để gửi về quê. Nhưng giờ đây, mỗi ngày của cậu dường như đều gắn liền với hình bóng của Hương. Cậu để ý xem hôm nay chị có vẻ vui hay buồn. Cậu nhớ những món ăn chị thích, nhớ những lúc chị mệt mỏi sau một ngày làm việc. Có những buổi ngồi trong lớp học, bất chợt cậu lại nghĩ đến nụ cười dịu dàng của người phụ nữ ấy, rồi mỉm cười một mình. Một buổi tối mất điện, cả khu trọ chìm trong bóng tối. Mọi người kéo ghế ra sân ngồi hóng gió. Tiếng cười nói vang lên khắp nơi. Nhưng khi đêm dần khuya, mọi người lần lượt trở về phòng nghỉ ngơi. Cuối cùng chỉ còn lại Hương và Minh ngồi dưới giàn hoa giấy trước sân. Không khí yên tĩnh đến mức có thể nghe thấy tiếng lá cây rung nhẹ trong gió. Mình nhìn khoảng trời đêm phía trên rồi bất ngờ hỏi rằng liệu chị có bao giờ cảm thấy cô đơn không? Hương im lặng một lúc rất lâu rồi mới trả lời rằng có những nỗi cô đơn không phải vì không có ai bên cạnh, mà vì không có ai thực sự hiểu mình. Câu trả lời ấy khiến Minh lặng người, bởi lần đầu tiên cậu cảm nhận rõ ràng nỗi buồn giấu kín phía sau nụ cười của người phụ nữ trước mặt. Từ đêm đó, khoảng cách giữa họ dường như được kéo gần thêm một chút. Những cuộc trò chuyện trở nên nhiều hơn. Họ kể cho nhau nghe những điều chưa từng kể với ai. Minh nói về tuổi thơ nghèo khó ở quê nhà, về những ngày bố mẹ vất vả ngoài đồng để kiếm tiền cho con ăn học. Hương kể về cuộc hôn nhân tưởng như hạnh phúc, nhưng ngày càng trở nên lạnh lẽo vì khoảng cách và sự im lặng. Càng trò chuyện, họ càng tìm thấy sự đồng cảm nơi đối phương. Và cũng chính sự đồng cảm ấy khiến trái tim cả hai dần rung động. Rồi một ngày, Minh bị sốt nặng sau chuỗi ngày vừa học vừa làm quá sức. Khi phát hiện cậu nằm mê man trong phòng, Hương lập tức đưa cậu vào bệnh viện. Đêm hôm ấy, chị gần như thức trắng. Chị ngồi bên giường bệnh, lo lắng theo dõi từng biểu hiện của Minh. Đến gần sáng, khi cậu tỉnh lại, điều đầu tiên cậu nhìn thấy là gương mặt mệt mỏi của Hương đang ngủ gục trên chiếc ghế bên cạnh. Khoảnh khắc ấy khiến tim cậu thắt lại. Từ nhỏ đến lớn, ngoài mẹ mình ra, chưa từng có ai lo lắng cho cậu nhiều đến như vậy. Minh nhìn người phụ nữ ấy thật lâu, và lần đầu tiên, cậu không còn xem chị là một người chị lớn tuổi hay một cô chủ phòng trọ nữa. Trong lòng cậu đã xuất hiện một cảm xúc khác, sâu sắc hơn và cũng nguy hiểm hơn rất nhiều. Sau khi xuất viện, mình không thể tiếp tục lừa dối chính mình. Cậu biết mình đã dành tình cảm cho Hương.
Mỗi lần gặp chị, tim cậu lại đập nhanh hơn bình thường. Mỗi lần nhìn thấy chị cười, cậu cảm thấy cả ngày hôm đó đều trở nên dễ chịu. Nhưng càng yêu quý người phụ nữ ấy bao nhiêu, cậu càng hiểu rằng tình cảm này không nên tồn tại bấy nhiêu. Hương đã có gia đình, chị có con, chị có những trách nhiệm mà cậu không thể thay thế. Thế nhưng cảm xúc con người đâu phải thứ có thể điều khiển bằng lý trí. Về phía Hương, chị cũng đang trải qua những tháng ngày đầy giằng xé. Đã rất lâu rồi chị mới cảm nhận được sự quan tâm chân thành từ một người khác. Đã rất lâu rồi không có ai lắng nghe chị nhiều đến thế. Có những đêm sau khi con ngủ, chị ngồi một mình trong phòng khách tối om và nghĩ về Minh. Chị nhớ những câu chuyện giữa hai người, nhớ ánh mắt chân thành của cậu, nhớ cảm giác bình yên mỗi khi được trò chuyện cùng cậu. Chị biết mình đang đi vào một con đường không nên bước tiếp, nhưng càng cố gắng dừng lại, trái tim chị lại càng trở nên rối loạn. Đỉnh điểm là một buổi tối mưa lớn. Mưa đổ xuống trắng xóa cả con hẻm nhỏ. Điện trong khu vực bị cắt, cả khu trọ chìm trong bóng tối. Mình và Hương cùng đứng dưới mái hiên, nhìn màn mưa trước mặt. Không ai nói gì trong một khoảng thời gian rất dài. Chỉ có tiếng mưa rơi và những suy nghĩ hỗn loạn trong lòng mỗi người. Cuối cùng, mình lên tiếng. Cậu nói rằng mình sợ một ngày nào đó phải rời khỏi nơi này. Hương khẽ hỏi vì sao. Mình nhìn ra màn mưa rồi trả lời rằng vì ở đây có người khiến cậu không muốn đi. Câu nói ấy khiến mọi thứ như ngừng lại. Hương cúi đầu. Chị hiểu ý nghĩa đằng sau những lời nói đó. Mình cũng hiểu rằng chị đã hiểu. Không ai thừa nhận tình cảm của mình. Không ai nói ra những lời mà cả hai đều đang giấu trong lòng. Nhưng kể từ khoảnh khắc ấy, họ đều biết sự thật. Họ biết trái tim mình đã rung động. Họ biết mình đang đứng trước một ranh giới rất mong manh. Và họ cũng biết rằng nếu bước thêm một bước nữa, cuộc sống của cả hai sẽ không bao giờ còn như trước. Chính từ đêm mưa ấy, Hương bắt đầu cảm thấy sợ hãi. Không phải sợ Minh yêu mình, mà sợ rằng chính chị cũng đã yêu cậu sinh viên ấy mất rồi. Một thứ tình cảm âm thầm, sâu sắc và đầy day dứt đang lớn dần trong lòng người phụ nữ cô đơn. Nó đẹp đẽ đến mức khiến chị muốn giữ lại, nhưng cũng nguy hiểm đến mức khiến chị phải nghĩ đến việc buông tay. Bởi Hương hiểu rằng có những tình cảm sinh ra không phải để có một cái kết trọn vẹn, mà để dạy con, người ta cách lựa chọn giữa trái tim và trách nhiệm. Và rất nhanh thôi, chị sẽ phải đưa ra lựa chọn khó khăn nhất trong cuộc đời mình. Sau đêm mưa ấy, cả Hương và Minh đều hiểu rằng thứ tình cảm giữa họ đã vượt xa những cuộc trò chuyện bình thường. Không ai nói ra, nhưng cả hai đều cảm nhận được sự thay đổi trong ánh mắt, trong những khoảng lặng và trong cả những lần vô tình chạm mặt. Chính vì thế, họ bắt đầu cố gắng giữ khoảng cách. Những cuộc nói chuyện kéo dài đến khuya không còn nữa. Những lần ngồi cùng nhau dưới sân trọ cũng dần biến mất. Hương cố gắng bận rộn với công việc và con cái, còn Minh lao vào học tập và những ca làm thêm kéo dài đến tận đêm khuya. Nhưng càng cố quên, họ càng nhận ra đối phương đã trở thành một phần quen thuộc trong cuộc sống của mình. Mỗi sáng không còn thấy Minh dắt xe ra khỏi cổng đúng giờ như mọi ngày, Hương lại cảm thấy thiếu vắng điều gì đó. Còn Minh, mỗi lần trở về khu trọ mà không nhìn thấy bóng dáng người phụ nữ quen thuộc ngoài sân, lòng cậu lại trùng xuống một cách khó hiểu. Rồi một ngày cuối năm, người chồng của Hương bất ngờ trở về sau nhiều tháng làm việc xa nhà. Hôm ấy, mình vừa đi học về đã nhìn thấy một người đàn ông đang đứng trước cổng. Bên cạnh là đứa con nhỏ của Hương đang cười đùa vui vẻ. Khung cảnh gia đình bình dị ấy khiến mình đứng lặng rất lâu. Lần đầu tiên cậu nhìn thấy rõ ràng ranh giới giữa mình và người phụ nữ ấy. Dù cuộc hôn nhân của Hương có những khoảng trống, dù chị đã từng cô đơn đến thế nào, chị vẫn là một người vợ, một người mẹ. Chị vẫn có gia đình của riêng mình. Còn Minh chỉ là một người khách vô tình đi ngang qua cuộc đời chị trong một giai đoạn đặc biệt. Đêm hôm đó, Hương gần như không ngủ. Chị nằm nhìn lên trần nhà, lắng nghe tiếng thở đều đều của con gái và người chồng bên cạnh. Trong đầu chỉ hiện lên tất cả những kỷ niệm giữa mình và Minh. Những lần trò chuyện dưới ánh đèn vàng nhạt, những câu hỏi thăm giản dị, những lúc cậu âm thầm giúp đỡ chị mà không cần đáp lại. Chị nhận ra mình đã rung động thật sự. Nhưng cũng chính lúc đó, chị hiểu rằng mình phải kết thúc mọi thứ trước khi quá muộn. Không phải vì tình cảm ấy không đủ lớn, mà vì có những điều trong cuộc sống quan trọng hơn cảm xúc nhất thời. Có những người mình rất quý trọng nhưng không thể giữ lại bên cạnh. Sáng hôm sau, Hương gọi Minh xuống sân. Bầu trời mùa đông phủ một màu xám nhạt. Gió thổi nhẹ làm những chiếc lá khô lăn trên nền xi măng. Minh vừa nhìn thấy ánh mắt của chị đã hiểu cuộc trò chuyện này sẽ thay đổi tất cả. Hai người đứng đối diện nhau rất lâu mà không biết phải bắt đầu từ đâu. Cuối cùng, Hương khẽ nói rằng chị cảm ơn Minh vì đã xuất hiện trong những ngày tháng chị cảm thấy cô đơn nhất. Chị cảm ơn vì sự chân thành, vì những lần quan tâm âm thầm và vì đã giúp chị nhận ra rằng trái tim mình vẫn còn biết rung động.
Minh im lặng lắng nghe. Cậu biết những lời tiếp theo sẽ là điều mình không muốn nghe nhất. Hương nói rằng họ không thể tiếp tục như thế này. Chị mong mình sẽ có một tương lai tốt đẹp, sẽ gặp những người phù hợp hơn và sống một cuộc đời hạnh phúc hơn. Minh cúi đầu rất lâu rồi khẽ cười. Đó là nụ cười buồn nhất mà Hương từng thấy. Cậu nói rằng có những người cả đời chỉ gặp được một lần nhưng lại nhớ mãi không quên. Nghe câu nói ấy, Hương cảm thấy lòng mình nhói lên. Chị quay mặt đi thật nhanh vì sợ Minh nhìn thấy đôi mắt đã đỏ hoe. 1 tháng sau, Minh quyết định chuyển đến nơi ở mới. Tin tức ấy khiến cả khu trọ bất ngờ nhưng không ai nghĩ nhiều. Mọi người chỉ cho rằng cậu muốn tìm nơi ở thuận tiện hơn cho việc học. Chỉ có Hương và Minh hiểu rằng đây là cách duy nhất để khép lại câu chuyện giữa họ. Ngày dọn đi, Minh thu xếp từng món đồ trong căn phòng nhỏ. Mọi thứ vẫn giống như ngày đầu cậu chuyển đến, chỉ khác là lúc này trong lòng cậu đã chất đầy những kỷ niệm không thể mang theo. Khi chiếc xe chở đồ đậu trước cổng, Minh bước ra nhìn khoảng sân lần cuối. Đây là nơi cậu đã trải qua những năm tháng đáng nhớ nhất của tuổi trẻ. Cũng là nơi cậu học được rằng không phải tình cảm nào cũng có thể đi đến một cái kết trọn vẹn. Hương đứng dưới giàn hoa giấy trước cổng. Chị không bước tới, Minh cũng không tiến lại gần. Giữa họ chỉ còn một khoảng cách rất ngắn nhưng lại như xa đến vô tận. Không ai nói lời yêu, không ai nói lời tạm biệt. Chỉ có ánh mắt lặng lẽ nhìn nhau như muốn ghi nhớ hình ảnh cuối cùng của đối phương. Rồi Minh khẽ gật đầu, Hương cũng khẽ gật đầu đáp lại. Chiếc xe từ từ lăn bánh ra khỏi con hẻm nhỏ. Minh ngoái đầu nhìn lại lần cuối. Hình ảnh người phụ nữ đứng dưới giàn hoa giấy dần khuất sau khúc cua và biến mất khỏi tầm mắt. Nhiều năm sau, Minh tốt nghiệp, có công việc ổn định và xây dựng cuộc sống riêng. Thỉnh thoảng, trong những buổi chiều yên tĩnh, cậu vẫn nhớ về căn nhà trọ năm nào, nhớ khoảng sân nhỏ, nhớ những chậu hoa giấy nở rực mỗi mùa hè và nhớ người phụ nữ đã từng khiến trái tim mình rung động sâu sắc. Còn Hương vẫn sống trong căn nhà cũ. Cuộc sống tiếp tục trôi đi với những bộn bề thường ngày. Đôi khi nhìn những sinh viên mới chuyển đến thuê phòng, chị lại nhớ đến một chàng trai hiền lành năm nào. Không phải bằng sự day dứt hay tiếc nuối, mà bằng sự biết ơn. Bởi trong những năm tháng cô đơn nhất của cuộc đời, đã từng có một người xuất hiện để nhắc chị rằng trái tim con người, dù trải qua bao nhiêu biến cố vẫn có thể rung động, vẫn có thể cảm nhận được sự ấm áp. Và có lẽ, điều đẹp nhất của câu chuyện ấy không nằm ở việc họ đã yêu nhau nhiều đến đâu, mà nằm ở chỗ cả hai đã đủ trưởng thành để dừng lại đúng lúc, giữ lại cho nhau một ký ức đẹp thay vì biến nó thành một nỗi đau kéo dài suốt cuộc đời. Các bạn thân mến, có những mối tình đến rất đúng lúc nhưng lại sai người, sai hoàn cảnh. Hương và Minh trong câu chuyện hôm nay có thể đã dành cho nhau những tình cảm chân thành, nhưng cuối cùng họ vẫn phải lựa chọn giữa cảm xúc và trách nhiệm. Có lẽ điều đau lòng nhất không phải là không được ở bên người mình yêu, mà là gặp đúng người vào thời điểm không thể thuộc về nhau. Nếu các bạn thấy câu chuyện này ý nghĩa, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện cảm xúc tiếp theo. Mỗi lượt yêu thích và đăng ký của các bạn chính là động lực để kênh tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và sâu sắc hơn mỗi ngày. Bây giờ, tôi muốn hỏi các bạn một câu. Nếu là Hương hoặc Minh, các bạn sẽ lựa chọn làm theo trái tim hay dừng lại vì trách nhiệm? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận nhé. Tôi sẽ đọc và trả lời những bình luận hay nhất. Theo bạn, Hương và Minh chia tay là đúng hay họ đã bỏ lỡ một tình yêu thật sự? Hãy cùng thảo luận dưới phần bình luận. Biết đâu câu chuyện của bạn lại giúp ai đó tìm được câu trả lời cho chính cuộc đời mình.